Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Khi những bông hoa trên đây đã không còn, là lúc để chúng ta tiến hành nhân giống cây. Và hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống từ cành phụ. Các bạn lựa chọn những phần nhô lên. Sau đó hãy cắt ngang đây. Những phần hoa đã nở thì sẽ không sử dụng được. Sau đó các bạn sử dụng một tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn và giúp cho hoa lan được hồi sinh, phục hồi rất tốt. Sau đó hãy bôi vào phần này. Các bạn có thể dùng bột quế để thay thế. Nó sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn và nó sẽ được khô lại rất nhanh. Phần tỏi này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy cắt nhỏ ra. Các bạn sẽ cho tất cả tỏi này vào lọ. Sau đó các bạn sử dụng gạo, nó có chứa rất nhiều vitamin B và giúp cho hoa lan được phát triển rất tốt. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sẽ cho nước gạo vào chung với tỏi. Các bạn đậy lại và hãy để sau 1 giờ để những dưỡng chất được hòa tan vào nước. Vào phần cành hoa này, các bạn hãy cắt ngang đây để không làm dập vết cắt. Và chúng ta sẽ cắt một vết xéo ở đây để giúp cho việc hút nước được dễ dàng. Sau đó các bạn sẽ gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được hồi sinh ngay tại vị trí này. Tuy là cành hoa phụ, nhưng những phần này rất xanh tốt thì chúng ta sẽ nhân giống rất dễ dàng. Sau 1 giờ, khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn hãy lọc vỏ cành.
Sau đó các bạn sẽ đặt cành hoa lan vào đây và hãy cho nước này vào. Và ngâm như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cành hoa lan này được hồi sinh rất nhanh. Và dùng phần nước còn lại này các bạn sẽ chăm sóc cho cây hoa lan này. Chúng ta nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Nó giúp cho lá không bị nấm, không bị côn trùng. Hoa lan của các bạn sẽ được xanh tốt. Và đây là cách để loại bỏ bụi bẩn còn bám trên những chiếc lá rất hiệu quả. Khi ưu tiên dùng phân bón hữu cơ thì hoa lan sẽ rất phát triển và bền vững theo thời gian. Những chiếc lá non được xanh hơn. Những chiếc lá luôn cứng cáp và bóng. Một giải pháp tuyệt vời. Sau đó các bạn tưới vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho cây luôn có được những chiếc lá tốt và rễ sẽ được bảo vệ rất hiệu quả. Hoa lan sẽ phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra. Các bạn sử dụng một cây nến và cho sáp vào đây để bảo vệ cho vết cắt. Và cách làm này rất hiệu quả. Nó sẽ giúp cho những phần này được khô lại. Những phần này sẽ không bị nhiễm khuẩn và được bảo vệ rất tốt. Các bạn chuẩn bị 2 ly nhựa trong suốt và chúng ta vẫn dùng mút cắm hoa. Sau đó các bạn đặt vào đây. Nó sẽ được cố định như thế này. Và hãy ghim cành hoa lan vào. Các bạn cho nước lọc vào. Mút cắm hoa này rất tốt để giúp các bạn nhân giống hoặc hồi sinh hoa lan. Các bạn chỉ cho bao nhiêu đây nước. Mút cắm hoa sẽ được hút nước lên, giúp cho cành hoa luôn ẩm. Hãy đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Các bạn dùng những ly nhựa này không cần phét lộ, đậy lại. Và hãy chờ cho cây hồi sinh. Kết quả sau 20 ngày tiếp theo, hoa lan đã được phát triển trên cành hoa.
Khi các bạn sử dụng cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cành hoa lan được phát triển cây nhỏ rất nhanh. Một giải pháp rất tuyệt vời. Vì độ ẩm trong đây luôn được duy trì, các bạn chỉ thường xuyên kiểm tra nước ở đây. Nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển cây nhỏ rất tốt. Khi những cây nhỏ đã được phát triển trên cành hoa như thế này, các bạn vẫn tiếp tục duy trì và chúng ta sẽ không dịch chuyển chậu cây. Nó sẽ tạo điều kiện giúp cho những cây hoa lan nhỏ như thế này được phát triển nhanh và dễ. Và mình sẽ tiếp tục đặt vào đây. Các bạn sẽ đậy lại. Và đây là kết quả sau 2 tuần tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất nhanh trên cành hoa. Một trong những cách tuyệt vời. Và những chiếc rễ nhỏ đã bắt đầu phát triển. Khi những cây hoa lan nhỏ đã được phát triển tốt như thế này, các bạn vẫn phải tiếp tục duy trì độ ẩm trong chậu thường xuyên và chúng ta sẽ hạn chế dịch chuyển chậu cây. Cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan nó sẽ được lớn rất dễ. Và hãy tiếp tục để vào vị trí cũ. Kết quả sau 2 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên. Cây đã rất xanh tốt và đã rất khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho các bạn hồi sinh được những nhánh hoa lan. Cây sẽ phát triển được rất tốt và rất khỏe. Luôn có những giải pháp để các bạn lựa chọn và mình đều có chia sẻ trên kênh. Có thêm nhiều phụ đề để các bạn lựa chọn. Bây giờ chúng ta sẽ yên tâm để trồng lại, giúp những cây hoa lan này nó được lớn và phát triển ở môi trường bên ngoài. Và bây giờ mình sẽ tách 2 cây hoa lan này ra để trồng lại. Với những cây hoa lan khi mới trồng, các bạn hãy để ở nơi mát trong vài ngày. Khi cây đã dần ổn định thì hãy cho cây ra ánh sáng. Mình sẽ trồng lại hoa lan. Các bạn sử dụng vỏ thông. Hoa lan nhỏ chúng ta nên sử dụng rêu. Luôn có những cách để các bạn giúp cho hoa lan phát triển, nhưng đây là một trong những cách làm đơn giản và rất hiệu quả. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.
Chúc các bạn luôn thành công.